Xin chào các bạn, hôm nay Hà Nội vẫn đang trong thời kỳ giãn cách vì dịch bệnh Covid nên mình có nhiều thời gian tại nhà hơn. Vì thế hôm nay mình sẽ làm món trứng gà không cần dầu, đơn giản, bình dị, những cách mà mẹ hay làm cho mình ăn hồi nhỏ. Đó chính là dùng lá chuối để rán trứng. Em không khéo thay nhưng lại hay ăn, vì thế nên là có biết thôi. Rất mong anh chị cô bác xem ủng hộ và góp ý để em học hỏi thêm ạ. Nguyên liệu làm món trứng này bao gồm một trong những lá sau, đó là lá cúc tần, lá lốt, lá mơ lông các bạn nhé, hay lá ngải cứu. Và quan trọng nhất đó là lá chuối. Ngoài ra thì các bạn cần bổ sung thêm là trứng, hạt nêm, nước mắm, mì chính, bột ngọt. Bước tiếp theo, chúng ta lấy một cái đĩa làm dấu để cắt lá chuối thành vòng tròn sao cho để vừa lòng chảo trùng xính của các bạn nhé. Cái này rất đơn giản thôi. Các bạn cắt làm 2 hoặc 3, 4 cái. Một cái để lót bên dưới, một cái để lật mặt sau của trứng. Sau đó chúng ta hơi lửa cho lá chuối mềm. Mục đích để cho trứng vào nó sẽ không bị dồn về một phía. Đầu tiên mình sẽ làm với lá cúc tần. Lấy một nắm lá non thái nhỏ, đập khoảng 3 quả trứng vào, cho thêm nước mắm, hạt nêm, mì chính, đảo đều. Không nên cho nhiều trứng quá, chỉ hơi sệt, quyện lại với lá là được. Vì khi rán, trứng sẽ chảy ra xung quanh. Kế tiếp, ta bắt chảo lên bếp. Lót lá chuối, đổ trứng vào giữa, trải đều trứng, sao cho cách bếp lá chuối vài cm để phòng trứng chảy ra chảo làm mất ngon. Tiếp đến, ta bật lửa nhỏ nhất để trứng chín từ từ, thi thoảng xoay chảo để trứng chín đều. Phần quan trọng tiếp theo đòi hỏi sự khéo tay, được ăn đẹp. Không nè. Khi thấy trứng đã chín, mặt dưới ta lót lá khác vào và lật mặt trước xuống, rán tiếp. Khi trứng phồng lên, ta lấy một chiếc đũa chọc vào giữa. Nếu không thấy nước thì trứng đã chín. Wow, thành công rồi! Thành phẩm của mình đây. Lá cúc tần chữa được nhiều bệnh lắm nha. Cảm sốt, đau nhức xương, mây mây. Nghe có vẻ lạ so với nhiều người, nhưng em lại thích vị của nó. Hơi hăng đầu lưỡi nhưng lại ngọt ở phần cuống họng. Các bạn chưa ăn nên thử một lần nha. Wow, món này chưa nguội đã hết rồi nha cả nhà ơi. Ngoài ra món này cũng rất là tốt cho người già, phụ nữ có thai. Sau khi ăn món lá cúc tần rán với trứng, còn thèm nên em quyết định làm lần nữa. Lần này em chuẩn bị lá lốt, lá chuối thì xin nhà bác vậy được. Nếu bạn nào không có thì có thể kiếm ở hàng bó giò chả nha. Nguyên liệu đã đủ cả rồi, lá chuối em đã cắt sẵn rồi.
rửa sạch lá chuối, lá lốt là chúng ta có thể làm tiếp rồi. Thái nhỏ lá lốt, trộn trứng, hạt nêm, nước mắm, mì chính cho thật đều. Các bước tiếp theo thì làm nhanh lắm, vì đã có kinh nghiệm làm với lá cốt tần rồi. Chưa chín mà mặt trên đã rất đẹp phải không các bạn? Mùi thơm lan ra khắp phòng. Bây giờ là chuối bắt đầu co lại, nghĩa là trứng đã chín ở mặt dưới. Các bạn nhìn xem này. Vì không dùng dầu ăn nên các bạn cần phải để lửa nhỏ nhất có thể để trứng và lá chín đều. Ba la và sau của nó đây. Trứng chín đều mà không bị cháy nha. Các bạn có trứng gà ta ăn tóc thì màu trứng vàng đẹp lắm luôn. Em show cho các bác xem này, là chuối cũng không bị cháy đen mà trứng vẫn chín đều nha. Các bác cứ làm thử đi, sẽ rất ngon mà không hề bị khô, không ngấy đâu ạ. Trẻ con cũng thích đấy. Mặt nào của trứng cũng chín đều, mùi thơm của lá chuối, lá lốt cùng với trứng làm cho ta cảm giác khó cưỡng lại nổi. Em dán 5 quả trứng mà nhà ăn cũng hết các bạn ạ. Cắt miếng trứng mà nghi ngút khói, vừa ăn vừa thổi, chợt nhớ về những ngày tháng tuổi thơ. Em cảm ơn anh chị cô bác đã xem hết video này. Anh chị cô bác thấy hay thì đón xem tập tiếp theo của em nhé. Và không quên bình luận bên dưới. Mong rằng em sẽ làm thật tốt. Tuy không khéo nhưng em sẽ cố gắng. Chúc mọi người sức khỏe.